mình sẽ hướng dẫn các bạn nha. Đầu tiên để hiển thị một giá trị hiển thị real time trên đây á, thì bạn cần kéo cái iWebboard vào cái iUpdate panel. Hiện tại các bạn add Xin chào các bạn, mình là Hồng, kỹ sư của AT-SCADA Lab. Thì ở phần trước mình đã có cái video hướng dẫn các bạn cách đọc dữ liệu của biến tập UNO của hãng ABB lên phần mềm giám sát SCADA. Thì ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn quy trình để tạo dự án quản lý năng lượng. Nó rõ hơn chính là cái giám sát những cái inverter của hệ thống năng lượng mặt trời. Thì để hiểu rõ, các bạn hãy cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Và cũng mong các bạn dành ít thời gian cho mình xin một like và một subscribe để mình có động lực để ra những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn. Và sau đây các bạn hãy cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Và bước tiếp theo sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo một dự án web để giám sát trên web. Đầu tiên các bạn cần kéo tool là iWebboard ra. Rồi các bạn cũng gắn iDriver. Sau đó cái server IP này chính là cái địa chỉ IP đang chạy WinForm. Bạn gọi cmd trên cái máy remote nha. Rồi IP config là .1.49. Rồi bạn nhập vào đây 1.49. Sau khi xong các bạn build chương trình lại. Rồi sau khi xong thì bạn chuột phải open folder in file folder, rồi pin debug, rồi các bạn chạy trình lên. Nhớ là các bạn phải chạy bằng quyền run as administrator nha. Những giá trị được đưa lên là năng lượng, đây là giá tiền, biểu đồ công suất rồi lên này. Rồi mình sẽ thu nhỏ lại nha. Thu nhỏ lại. Rồi ở đây mình đã có cái web template sẵn. Sẽ mở web form lên. Thì phần hướng dẫn về tạo dự án web này mình đã có cái video làm rất là kỹ hướng dẫn các bạn. Mình mở trang YouTube mình lên. Rồi vào trang YouTube. Bạn gõ AT-SCADA. Để mình hơi lắc một tí. Web AT-SCADA Example. Bạn gõ web AT-SCADA Example nha. Đây mình đã có làm video hướng dẫn bạn. Rồi nhiều hơi lắc, mình sẽ tắt cái Google này nha. Bước đầu tiên khi mà vào dự án web các bạn cần lưu ý một điều, đó là các bạn cần vào web config.
Đây, bạn chỉnh cái địa chỉ IP này lại, đấy là cái địa chỉ này các bạn gắn trong iWebport á. Rồi chấm 1.49 nha. Mình kiểm tra lại lần nha chắc. 1.49, ok. Còn là 8010. Sau đó các bạn vào trang view để thiết kế. Rồi, đồng thời mình sẽ kéo mình xóa này, mình hướng dẫn bạn kéo thẳng lại nha. Rồi mình sẽ sửa cái tên chương trình này lại. Inverter Solar. Đây là năng lượng và đây là giá tiền. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn nha. Đầu tiên để hiển thị một giá trị hiển thị real time trên đây á, thì bạn cần kéo cái iWebport vào cái iUpdate panel. Hiện tại các bạn add Alter SCADA iWeb Tool. Rồi bạn nhấp chuột phải Choose Item. Chọn cái đường dẫn dẫn này, bạn tìm tới mục là iTunes Web. Ok. Rồi đầu tiên bạn cần kéo iUpdate panel ra. Rồi tiếp theo sẽ kéo cái iLabel. Label này các bạn hãy chọn phông ở trên đây, màu đen boy lên, có thể chọn màu, kích thước extra nha, to lên. Tương tự cho trả tiền vậy, bạn kéo iUpdate panel ra, kéo cái iLabel,
X line màu đỏ. Ok, còn phải gắn tắt cho nó nữa. Rồi mình tắt năng lượng không, năng lượng đây là giá tiền. Còn cái phần power, phần vẽ về phần goal cho cái power và phần vẽ real time live chat. Bạn thành công đưa mình đến phần này. Bạn nhấp chuột phải view code, rồi cái xuống dưới đây là khu vực để bạn gắn tắt vào hiển thị dữ liệu trên. Mình sẽ mở tắt video nha. Đây cấu trúc của nó sẽ là chính là task chấm tắt. Đây chính là cái task, đây là cái tắt. Nhấn nút vào đây, copy cái đoạn này, rồi bạn để vào đây. Đây. Tắt, đây chính là tắt. Mình cần hiển thị là tắt power lên, rồi power đây. Tương tự mình sẽ copy cái này do vẽ live chat này, data for real time live chat. Không bị nó sẽ là one. Với xong anh chị build dịch lại. Thì phần source code này có để toàn bộ source code em sẽ để lại ở phía dưới video này nha, chị có thể tải về để mình tham khảo. Rồi sẽ bắt đầu chạy trình lên, em sẽ kiểm tra lại lần nữa. Đầy đủ. Rồi bắt đầu chạy trình lên. Các bạn thấy dữ liệu được cập nhật ở web này. Năng lượng đây là trả tiền, đây là công suất cho mình để tối đa nó có 500 mà nên nó bị full, bạn có thể để lên nó lên 5.000 gì đó. Mình biểu đồ công suất nha. Vậy là các bạn có thể dễ dàng tạo một dự án WinForm, một dự án web trong hệ thống là quản lý năng lượng. Nó rõ hơn đó chính là hệ thống là inverter solar. Win. Đây là những tắt lịch sử nữa. Phần hướng dẫn của mình đến đây là hết. Nếu các bạn có thắc mắc hay là có câu hỏi gì, các bạn cứ để lại bình luận ở phía dưới, mình sẽ giải đáp cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.